Bà nội đột nhiên bị xuất huyết não, được đưa gấp tới bệnh viện. Còn chiếc Maybach của chồng tôi nhất quyết không chịu nhường đường cho xe cứu thương. Tôi vội gọi điện bảo anh ấy nhường ra. Nhưng trong điện thoại lại vang lên giọng của Liễu Như Yên, ánh trăng trắng của anh ấy lại chẳng phải vội đi đầu thai. Cần gì gấp gáp thế chứ? Tôi hét vào điện thoại, sao không gấp được? Trên xe cứu thương là mẹ của Vân Lam đấy. Mẹ anh ấy đột nhiên xuất huyết não. Không nhường đường là mất thời gian cứu chữa vàng. Nhưng anh ấy lại chửi tôi tè tát, Tống Thanh Vũ. Cô bị bệnh à? Chỉ là ăn bữa cơm với Liễu Như Yên thôi. Cô lại nguyền rủa tôi thế sao? Tôi cứ không nhường đấy, anh ấy không chỉ không nhường, còn cố tình cản xe cứu thương đủ kiểu trên đường. Sau đó, bà nội qua đời ngay trên xe cứu thương. Anh ấy và Liễu Như Yên vào tù. Còn tôi tiếp quản toàn bộ sản nghiệp của bà nội và anh ấy. Bà nội là chủ tịch tập đoàn Sở Thị. Đang họp sáng thì đột nhiên xuất huyết não. Tôi vội gọi 120 ngay. Cùng thần chết giành giật thời gian cứu chữa vàng. Nào ngờ bị chiếc Maybach của anh ấy chặn đường. Không chịu nhường, tôi vội gọi cho anh ấy, chồng. Nhanh nhường đi, trên xe cứu thương là mẹ anh đấy. Bà đột nhiên xuất huyết não. Không nhường là mất thời gian cứu chữa vàng. Không ngờ trong điện thoại lại là giọng Sở Vân Lam. Và ánh trăng trắng Liễu Như Yên từ nước ngoài về. Tống Thanh Vũ, cô bị bệnh à? Tôi vừa về nước. Chỉ muốn gặp bạn cũ ôn chuyện. Chẳng có ý tranh giành đàn ông với cô. Sao cô phải độc ác thế? Dám bảo trên xe cứu thương là mẹ Vân Lam. Với lại giờ đang đèn đỏ. Bảo Vân Lam nhường kiểu gì? Không đợi thêm chút được sao? Lại chẳng phải vội đi đầu thai. Tôi tức đến suýt nhồi máu cơ tim. Cô bị ngốc hả? Nhưng xe cứu thương không bị phạt điểm hay tiền. Mạng mẹ Vân Lam quan trọng hơn. Hay điểm phạt với tiền quan trọng hơn? Y tá trên xe cứu thương sốt ruột hối thúc. Cô không bảo, chiếc Maybach phía trước là của chồng cô sao? Mau, bảo anh ấy nhường đường đi. Mất thời gian cứu chữa vàng. Đến thần tiên cũng không cứu nổi. Còn muốn mẹ anh ấy sống không? Nhưng Sở Vân Lam bên kia điện thoại chẳng tin. Bà nội đang nguy kịch. Liễu Như Yên vẫn điềm nhiên phân tích với Sở Vân Lam. Thành Vũ gấp gáp thế, dám nguyền mẹ anh để ép anh nhường đường. Hay trên xe thật ra là bạn trai cũ của Thanh Vũ, Ảnh Đế Diệp. Tôi vừa bảo anh rồi mà. Tin hot trên mạng cách đây 10 phút. Ảnh Đế Diệp gặp tai nạn khi quay phim gần đây. Người trên xe cứu thương phía sau chắc 8-9 phần là Ảnh Đế Diệp. Tống Thanh Vũ vì cứu Ảnh Đế Diệp không ngại nguyền mẹ anh xuất huyết não. Vân Lam, vợ anh ác quá. Đừng nhường nhé, đầu tôi ông một tiếng. Thì ra Sở Vân Lam tưởng trên xe cứu thương là bạn trai cũ của tôi, Diệp Phong. Thảo nào anh ấy không chịu nhường. Tôi còn nghĩ hắn là đồ ăn chơi vô dụng thế này. Sao lại lo bị phạt điểm chứ? Thời gian của hắn đâu có đáng giá. Sở Vân Lam chẳng có năng lực làm người thừa kế. Mọi thứ hắn có giờ đây đều do mẹ hắn đến người bị hắn chặn đường cứu chữa đến cho. Tôi chẳng biết nên cười hay khóc. Chỉ còn biết gào vào điện thoại. Sở Vân Lam, anh không nhường là mẹ anh chết đấy. Đừng hối hận. Nhưng Sở Vân Lam như bị Liễu Như Yên mê hoặc. Cứng đầu không chịu. Tống Thanh Vũ, cô bớt lừa tôi đi. Mẹ tôi khỏe lắm. Muốn cứu bạn trai cũ thế sao? Tôi cứ không nhường đấy. Cô đợi thu xác Ảnh Đế đi. Tài xế cứu thương tức đến phát điên. Đã đèn xanh rồi. Sao hắn không nhường chứ? Y tá trên xe lo lắng nhìn tôi. Bệnh nhân mất máu nhiều lắm. Phải đưa ngay tới viện cấp cứu. Không nhường nữa là không kịp thật. Hắn có phải con ruột bệnh nhân không vậy? Tôi nhìn điện thoại bị ngắt lạnh lùng. Rồi nhìn bà nội hôn mê, nguy kịch trên xe, trong lòng thầm nhủ. Mẹ ơi, mẹ phải ráng lên. Đừng rời bỏ con, không thì con khó kìm lòng tham. Sau khi mẹ mất, đá Sở Vân Lam ra ngoài. Độc chiếm tập đoàn Sở Thị. Mẹ từng nói, phụ nữ nếm mùi quyền lực và tiền tài. Khó mà không mê mẩn. Con sợ mình không chống nổi cám dỗ đâu. Có lẽ Liễu Như Yên đã tin lời con, nên biết trên xe cứu thương là mẹ. Mà xúi Vân Lam đừng nhường đường. Cô ta muốn mẹ chết. Mẹ mà mất, chẳng ai ngăn cô ta với Vân Lam nữa. Ầm một tiếng thật to.
Tài xế cứu thương đâm thẳng vào Mây Bắc chặn đường. Rồi đầy bản năng sống sót bảo tôi, đừng bắt tôi đền tiền nhé. Tôi không đền nổi phí sửa Mây Bắc đâu. Tôi vội nói ngay, không bắt anh đền đâu. Cảm ơn anh, bác Tài. Tài xế vừa thở phào. Chẳng ngờ Sở Vân Lam lái xe đuổi theo. Rượt đuổi điên cuồng trên đường phố. Sở Vân Lam từng chơi đua xe. Tài xế không tài nào vượt qua. Chiếc Mây Bắc của Sở Vân Lam hết lần này đến lần khác chặn trước xe cứu thương. Tôi đành gọi video cho Sở Vân Lam. Chỉ cần Sở Vân Lam thấy qua video, người nguy kịch trên xe cứu thương là bà nội của anh ấy, chắc chắn anh ấy sẽ nhường. Nhưng Sở Vân Lam không nghe máy. Gọi mấy lần đều bị ngắt. Đang gọi thì điện thoại Sở Vân Lam đã tắt nguồn. Máy móc trên xe cứu thương kêu tít tít không ngừng. Mấy y tá đang cố hết sức cứu bà nội. Tôi ngồi bên, nhìn người phụ nữ một tay nuôi lớn Sở Vân Lam. Bà là một người mạnh mẽ, cũng là mẹ đơn thân. Sở Vân Lam luôn bảo tôi, người tốt nhất với anh trên đời là mẹ anh. Nếu ngày nào mẹ anh bệnh, anh dù mất mạng cũng phải cứu mẹ. Nhưng giờ mẹ anh chỉ cần anh nhường đường. Đơn giản vậy thôi, mà anh ấy chẳng làm được. Y tá đối diện tiếng tít tít liên hồi từ máy móc. Lo đến sắp khóc. Chết tiệt, cầu não cũng xuất huyết. Không thể chậm trễ nữa. Tài xế, nhanh lên, nhanh nữa đi, không thì bệnh nhân không cứu nổi. Tài xế nắm chặt tay lái. Lưng ướt đẫm mồ hôi. Cào lên. Không qua được, chẳng qua nổi. Thằng khốn lái Mây Bắc kia. Kỹ thuật lái xe quá đỉnh. Hắn chắc chắn cố ý. Nhưng sắp tới bệnh viện rồi. Còn một ngã tư nữa thôi. Giáng chút nữa. Đến viện tôi phải báo cảnh sát bắt hắn. Cuối cùng xe cứu thương qua ngã tư cuối. Sắp tới bệnh viện. Sở Vân Lam có lẽ biết chẳng cản nổi nữa. Đạp ga biến mất trên đường. Tài xế chửi một câu. Đúng là đồ cầm thú. Xe vừa dừng hẳn, họ lập tức đưa bà nội xuống, chạy vội vào phòng cấp cứu. Tiếc là vẫn muộn. Bác sĩ cấp cứu tiếc nuối nói với tôi, xin lỗi, chúng tôi đã cố hết sức. Nếu đến sớm 2 phút thì tốt rồi. Chỉ chậm 2 phút thôi. Có khi đã cứu được. Nhưng giờ thì cô hãy nén đau thương. Mau báo gia đình lo hậu sự. Tôi lảo đảo. Đứng không vững. Đầu óc trống rỗng. Chỉ còn vang câu bác sĩ nói, chậm 2 phút. 2 phút ấy bị Sở Vân Lam cố tình trì hoãn. Chính anh ấy hại chết mẹ mình. Nước mắt tôi lập tức rơi xuống. Run rẩy cầm điện thoại gọi lại cho Sở Vân Lam. Tôi muốn nói với anh ấy, mẹ anh mất rồi. Do anh hại chết. Giờ anh vừa lòng chưa? Điện thoại của Sở Vân Lam vẫn tắt máy. Không gọi được, tôi đành liên lạc với trợ lý của bà nội. Nhờ cô ấy tới viện giúp lo hậu sự cho bà. Đồng thời gọi cho bạn thân Lâm Tịch Tịch. Nhờ cô ấy giúp tôi một việc. Cậu nói gì cơ? Bà nội cậu bị chồng cậu và Liễu Như Yên hại chết. Anh ấy mất trí rồi sao? Dám chặn xe cứu thương. Thế giờ anh ấy biết trên xe cứu thương là mẹ anh ấy chưa? Tôi mệt mỏi tựa vào tường hành lang bệnh viện. Sở Vân Lam vẫn chưa biết. Trước giờ đang vui vẻ bên Liễu Như Yên đâu đó. Hi hi, giúp tôi khuấy động chút nhé. Tôi biết cậu làm truyền thông. Chắc chắn có kênh riêng. Nhanh nhất lấy giúp tôi video giám sát dọc đường. Tôi muốn cả mạng biết chính Sở Vân Lam cản xe cứu thương đủ kiểu, khiến bà nội lỡ thời gian cứu chữa tốt nhất. Tôi còn muốn hội đồng quản trị biết chính thằng con bất hiếu Sở Vân Lam hại chết bà, để hội đồng quản trị hoàn toàn thất vọng về anh ấy. Lâm Tịch Tịch hiểu ý tôi ngay lập tức. Thanh Vũ, cậu muốn xử Sở Vân Lam ngay bây giờ. Lúc này lòng tôi lạnh như băng. Không xử anh ấy giờ thì đợi đến bao giờ? Cho anh ấy ly hôn tôi. Rước Liễu Như Yên về nhà chắc. Bà nội đã muốn tôi làm người thừa kế. Tôi không thể phụ lòng bà. Từ nay về sau, tôi sẽ toàn quyền tiếp quản tập đoàn Sở Thị. Cúp máy Lâm Tịch Tịch không lâu, trợ lý của bà nội, Lão Vương, tới. Lão Vương là người cùng bà nội gây dựng cơ nghiệp.
bao năm âm thầm bảo vệ bà. Đến giờ vẫn chưa lập gia đình. Tôi biết lão Vương thầm yêu bà nội. Xem mạng bà còn quý hơn mạng mình. Nên vừa đến bệnh viện, tôi kể hết mọi chuyện. Tôi ôm mặt, vừa nói vừa khóc. Bác sĩ bảo vốn có thể cứu được, nhưng xe cứu thương bị người ta cản đủ kiểu trên đường. Lỡ mất thời gian cứu chữa tốt nhất. Bác sĩ nói chỉ chậm có 2 phút. Lão Vương lảo đảo, nước mắt tuôn rơi, giận tím người. Ai, đồ khốn nào làm? Tôi xử luôn. Chờ đúng câu này. Tôi ngập ngừng khó nói. Là, rốt cuộc là ai? Cô nói mau.